Khi da bị nhờn, bụi bẩn sẽ dễ bám vào lỗ chân lông, gây nên mụn cám và mụn đầu đen. Sữa rửa mặt Hazeline chứa hạt jojoba thiên nhiên có hoạt tính làm sạch và làm mịn da. Hạt jojoba sẽ nhẹ nhàng tẩy sạch bụi bẩn, chất nhờn dư thừa làm thoáng lỗ chân lông, giúp ngăn ngừa mụn nhưng đồng thời vẫn giữ cho da không bị khô. Với Hazeline, da bạn sẽ thật sạch và thật tươi tắn. Hazeline cho vẻ đẹp tươi tắn như hoa.